Chào các anh em của kênh Mèo Ú Review, hôm nay đệ sẽ mang đến cho anh em một bộ truyện mang tên Lòng Hiếu Thảo Đồ Đệ Ta Gần Như Biến Mất phần 4 nhé. Người của Dược Vương Cốc có thể chẩn đoán dị thường trên cơ thể của Lục Xuyên ư? Mộc Uyển bất ngờ hỏi. Cô có chút lo lắng mà nói tiếp, muội nghe nói, Dược Vương Cốc là ẩn thế tông môn, trước giờ làm việc khiêm tốn, rất ít đệ tử ra ngoài lịch lãm. Muốn mời họ, e là không dễ. Hồng Mẫn đáp, bởi vì khó tìm tung tích, nên ta mới nói đây là cách cuối cùng. Mà đại hội tông môn chính là thời cơ tốt nhất. Trước chưa nói những thứ này, muội cảm thấy y thuật của tỷ thế nào? Mộc Uyển hớn hở đáp, trong Tiểu Thanh Châu có thể xếp vào top 3. Hồng Mẫn khiêm tốn nói, nhưng so với Dược Vương Cốc thì ta còn kém xa lắm. Không quá lời khi nói rằng y thuật của Vương Cốc là không ai sánh ở cả Càn Quốc. Mộc Uyển nhìn lên bản đồ Càn Quốc hết sức là cute. Mộc Uyển đáp lời, nếu Dược Vương Cốc lợi hại như tỷ nói, nhưng nhỡ họ cũng không giải quyết được vấn đề tu luyện của Lục Xuyên. Hồng Mẫn trấn an cô, yên tâm đi, Uyển Nhi, Dược Vương Cốc lợi hại như thế, chắc chắn có thể giải quyết được. Lại nói, cho dù hóa linh đan vô dụng với Lục Xuyên thì luyện chế cho hắn đan dược cao cấp hơn, tỷ không tin một tu sĩ luyện khí nhỏ nhoi còn có thể lên trời. Mộc Uyển nghe mà cảm động, thật sao? Cảm ơn Hồng Mẫn tỷ tỷ. Nói rồi liền rời đi nói, muội đi tìm tông chủ, nhờ ngài ấy giúp hẹn Dược Vương Cốc. Hồng Mẫn nắm lấy áo cô mà kéo lại nói, đã muộn vậy rồi muội còn đến quấy rầy tôn chủ, không sợ bị mắng sao? Vẫn nên nghỉ ngơi ở chỗ tỷ một đêm trước, đợi sáng mai hãy đi. Mặt cô có chút lưỡng lự nhưng cũng đồng ý, vậy để mai đi vậy, nhưng nghỉ ngơi thì muội vẫn nên về. Hồng Mẫn nhanh tay kéo Mộc Uyển đi nói, được rồi, ở chỗ tỷ đi, chúng ta đã lâu không buôn chuyện rồi. Mộc Uyển ngập ngừng, nhưng Hồng Mẫn vẫn kéo cô đi nói, không có nhưng nhị gì hết, nghe tỷ. Vào phòng Mộc Uyển ngửi lấy mùi thơm rồi khen, giường của Hồng Mẫn tỷ tỷ thơm quá, là hương liệu gì thế? Hồng Mẫn nói, muốn thì ngày mai tỷ cho muội một xe. Mộc Uyển hết cách với cô mà nói, cũng không cần nhiều như vậy. Đêm xuống Lục Xuyên đứng trên ngọn núi ngắm trăng, hệ thống không ngừng vang lên thông báo, ngắm trăng, 50, 70, 90. Nhìn lên ánh trăng nội lực bắt đầu tụ khí rồi lại tản ra, hệ thống thông báo hoàn thành nhiệm vụ hàng ngày ngắm trăng đã hoàn thành. Giá trị kinh nghiệm nhân vật 100, cấp bậc nhân vật hiện tại LV50. 269.000.3000, nhận buff trong 1 giờ không linh. Giơ tay lên cậu nói, tới rồi. Cầm lấy đồ vật là một cuộn không huyễn huyền kinh. Buff không linh có thể đạt được hiệu quả đốn ngộ, có thể cải thiện đáng kể hiệu suất tu luyện. Huyền huyễn kinh nhanh chóng được cậu hấp thu vào hệ thống hiển thị, thành công nhập môn không huyễn huyền kinh. Đấm tay vào nhau cười khẩy nói, đúng lúc, tới thử lực lượng của S lớn tới cỡ nào. Công pháp vận chuyển, luyện khí tầng 4, tầng 5, tầng 8. Nắm tay lại cậu nói, nếu chỉ biến ảo cảnh giới của luyện khí kỳ thì còn tốt, nhưng một khi vượt cảnh thì rất dễ bị nhìn thấu. Sự cách biệt giữa cảnh giới biến ảo và bản thân quá lớn thì khí tức sẽ trở nên mơ hồ bất ổn. Đến lúc đó đừng nói là Liễu Mộc Uyển kim đan kỳ đỉnh phong, nói không chừng thần thức của những người hơn trúc cơ kỳ đều có thể nhìn ra sơ hở. Hệ thống hiện thị, không huyễn huyền kinh tổng cộng có 3 cảnh giới. Thứ nhất nhìn núi là núi, nhìn nước là nước. Thứ hai nhìn núi không phải là núi, nhìn nước không phải là nước. Thứ ba nhìn núi vẫn là núi, nhìn nước vẫn là nước. Lục Xuyên nghe hệ thống thông báo thì nói, một trong cảnh giới tăng lên đều sẽ mang đến thay đổi về chất. Dựa theo tiến độ hiện tại của mình, chỉ cần tu luyện đến trọng thứ nhất đại viên mãn là đủ để đối phó ở cuộc so tài tông môn rồi. Còn 30 ngày nữa là đến đại hội tông môn. Khuất tay đống trận pháp lại cậu nhìn vào trong nói, chỉ là muộn như vậy rồi sao sư phụ vẫn chưa về. Nên làm điểm tâm gì đây, bánh táo đỏ rượu, hay là... Ngày thứ hai. Bên phía Hồng Mẫn và Mộc Uyển, đến chỗ tông chủ ông đứng bên trên nói, Liễu trưởng lão, đây không phải là ngươi đang gây rắc rối cho ta sao? Không biết bây giờ bận rộn như nào ư? Mộc Uyển đáp lại, ông là tông chủ mà có chút chuyện cũng không nhờ được, thì là tông chủ gì chứ? Nghe cô nói như vậy ông liền tức giận mà nói, rõ ràng là biết Dược Vương Cốc xuất quỷ nhập thần, còn bảo ta tìm người vào lúc này, không rảnh không làm được. Người này là tông chủ Trương Du Phong. Mộc Uyển tức giận lên nói thì là vậy nhưng nếu không thử sao biết đối phương không muốn tới. Ông cũng nổi đoá mà nói thì dễ, nhưng đã bị cô ngắt lời nói, nếu trong môn không có nhiều nhân thủ thì cũng không phiền tông chủ nữa. Ta tự mình nghĩ cách phái người đi tìm, đến lúc đó chỉ cần trong môn chuẩn bị danh ngạch xem lễ là được. Hồng Mẫn ngăn cản nói với cô định rời đi, Uyển Nhi, không phải muội đã đồng ý với tỷ sẽ đi giúp Lục Xuyên dưới tình huống không ảnh hưởng đến tu luyện của bản thân sao? Cô cương quyết nói, đây là cách duy nhất vào bây giờ, từ bỏ như vậy, muội không can tâm. Hồng Mẫn vẫn lo lắng, nhưng tông chủ cũng tức giận trách tội cô, Liễu trưởng lão,
Trước đó ngươi đã tùy tiện cho đệ tử hóa linh đan, ta không truy cứu. Nhưng hiện giờ, ngươi cố chấp như vậy chỉ sẽ lẫn lộn đầu đuôi, ảnh hưởng tới con đường tu tiên về sau của ngươi mà thôi. Cô quay đến mà thẳng thừng đáp, con đường của ta, tự ta đi. Nghe cô nói vậy ông lại càng tức giận mà quát, hồ đồ, chẳng lẽ ngươi còn muốn bảo vệ đệ tử đó của ngươi cả đời sao, chỉ dựa vào tu vi kim đan kỳ đó của ngươi. Cô một đường đi ra ngoài đáp, kim đan kỳ thì sao, chỉ là nguyên ảnh cảnh, cho dù không có hóa linh đan đó, ta cũng có thể đột phá. Tông chủ nghe mà tức đến nghiến răng, ngươi, ông thở dài bất lực nói, nếu ngươi can tâm tình nguyện thì tự mình chịu trách nhiệm. Chẳng qua ta chỉ muốn nhắc nhở ngươi cho dù mời được Dược Vương Cốc, thì có quy củ 3 không cứu ở đó, có lẽ họ cũng không ra tay cứu giúp đâu. 1 không cứu là kẻ thù của Dược Vương Cốc, 2 không cứu là cưỡng ép bắt cứu, 3 không cứu là không cứu những người không thể cứu. Cô phất phất tay nói, ta đã chuẩn bị tâm lý cho những thứ này rồi, chỉ cần tông chủ thay ta chuẩn bị một danh ngạch xem lễ cho Dược Vương Cốc là được. Tông chủ đuổi cô đi nhanh nhanh, đi mau đi, đừng ở đây làm phiền ta nữa. Ông tức đến nghiến răng mà giơ hẳn ngón giữa lên, còn Hồng Mẫn thì cười nhẹ nghĩ, nhiều năm rồi, vốn tưởng muội ấy là quang mang thốn khứ, không ngờ muội ấy chỉ là phong mang nội liễm. Muội ấy vẫn tự tin như vậy từ trong xương cốt. Ông quay đến mà hỏi Hồng Mẫn, ngươi vẫn ở đây làm gì, ngươi không bận cho cuộc so tài tông môn sao? Cô cũng đi luôn mà cáo từ, vậy ta cũng cáo từ. Phát hiện còn ai đó ông hét lên nói, đều đi hết rồi, còn trốn làm gì nữa? Linh Lung bước ra mà nói, ta đoán chúng rồi, Liễu Mộc Uyển này lại đến vì đồ đệ của nàng ta. Du Phong hỏi cô, sư muội, nghe ngữ khí của muội, hình như rất không hài lòng với đồ đệ của Liễu trưởng lão. Cô nghe đến mà phùng má đáp, cũng không phải đồ đệ của muội, muội có phải không hài lòng cái gì chứ? Cũng không biết là bị cho uống thuốc mê hồn gì nữa. Du Phong hờ mắt nhìn muội mình mà nói, nếu muội ghét người ta như vậy, vậy tại sao vừa nãy còn cố ý trốn đi, lén nghe chuyện của nàng ta? Đến đây là hết rồi, nếu các huynh các tỷ các muội thấy hay thì cho Mèo Ú xin một like và một đăng ký để đệ ra thêm nhiều mẫu chuyện hay cho các huynh các tỷ nhé. Chào các anh em của kênh Mèo Ú Review, hôm nay đệ sẽ mang đến cho anh em một bộ truyện mang tên Lòng Hiếu Thảo Đồ Đệ Ta Gần Như Biến Mất phần 5 nhé. Cô hét ầm lên mà nắm lấy cái mỏ của thằng anh mà nói, ai nghe lén. Muội tới tìm huynh nói chuyện, đúng lúc đi qua. Hùng hố thế mà giờ lại sợ con em cọp cái đến tái mặt mà hỏi, sư muội, muội nghĩ gì về Dược Vương Cốc đó? Nói sang chuyện khác nên ông được tha, cô nói, chỉ nghe đồn là hư vô mờ mịt. Muội từng nghe cha nói cốc chủ của Dược Vương Cốc có cùng nguồn y độc, thực lực phi phàm, còn là đại năng đại thừa kỳ, cũng không dễ chọc. Ông còn rưng rưng nước mắt mà bất ngờ hỏi, đại thừa kỳ. Ông xoa xoa cái má mà nghĩ, mình cũng mới là hóa thần trung kỳ, mà trên hóa thần còn có luyện hư, hợp thể, cuối cùng mới đến đại thừa. Cô nói tiếp với ông, mặc dù cốc chủ Dược Vương Cốc Thần Long thấy đầu không thấy đuôi, nhưng muội nghe nói, Dược Vương Cốc đó xuất hiện một tân trưởng lão có thiên phú y thuật đáng kinh ngạc, không kém gì cốc chủ. Nếu có thể mời vị trưởng lão đó tới, nói không chừng tư chất bình thường của Lục Xuyên còn có thể cứu. Ông nghe muội muội mình nói mà nghĩ hoài nhân sinh, muội cho rằng đồ đệ của Liễu trưởng lão chỉ là tư chất bình thường mà không phải là tu luyện có vấn đề ư? Cô đưa tay lên cầm ngẫm rồi nói, 2 năm trước lúc Liễu Mộc Uyển thu Lục Xuyên làm đồ đệ, muội đã quan sát hắn, tốc độ hấp thụ linh khí của tên đó cực kỳ chậm, gần như là không có thiên phú. Ông nghe mà đến bó tay với muội muội mình nghĩ, còn nói không quan tâm đến nàng ta, 2 năm trước đã. Cô hì hục nắm tay lại nói, lúc đó muội nhắc nhở nàng ta cứ cố chấp, nên muội mới thu nhận Lăng Nhi, để nàng ta thấy thế nào mới là thiên phú, không ngờ lại phản tác dụng. Ông khó hiểu hỏi muội muội, vì vậy muội định làm thế nào, muốn lén phái người tìm giúp nàng ta sao? Cô đi ra ngoài đáp với lại đằng sau, lén phái người đi tìm, đồ đệ của Liễu Mộc Uyển chết hay sống liên quan gì tới muội, huống hồ 1 tháng ai có thể tìm được. Du Phong hỏi muội muội đang trực vội đi, vậy muội vội đi đâu đấy? Cô định đi lại ngoái lại nói, huynh thấy muội rất rảnh sao, muội rất bận đó, một đống việc đang đợi muội đó, không buồn nữa, đi trước đây. Cô bay lên rồi nói, nhưng nói đi nói lại, sư huynh, nói không chừng nàng ta thật sự có cơ duyên, huynh hãy để dành một vị trí cho Dược Vương Cốc đi. Ông cũng cứ là hết nói nổi với cô muội muội này mà tự nói một đằng làm một nẻo, hai muội đúng là giống nhau. 7 ngày sau, hệ thống hiện lên thông báo, Không Huyễn Huyền Kinh kính trọng thứ nhất đại thành, luyện đan thuật. Cậu ngồi tu luyện mà nói, cho mình thêm 7 ngày, chắc có thể khiến trọng thứ nhất của Không Huyễn Huyền Kinh đến đại viên mãn. Cũng không biết mấy ngày nay sư phụ làm gì, vẫn không thấy đâu, sư đồ hàng ngày cũng không làm được. Cầm một con dao và một bức tượng đang khắc dở, cậu đang nghĩ, sư phụ chắc sẽ không vì mình mà đi tìm y cầu thuốc đó chứ. Bỗng nhiệm vụ hàng ngày hiện lên,
Nhiệm vụ hàng ngày luyện tập thủ công đã hoàn thành. Giá trị kinh nghiệm nhân vật 100, giá trị kinh nghiệm thủ công 300, cấp độ thủ công hiện tại LV3. 7.800 trên 15.000. Cầm lấy bức tượng cất vào trong áo, cậu nói, mình nhớ là sư phụ rất thân với Bách Thảo Phong. Đến Bách Thảo Phong hỏi trước xem. Định đi thì sư phụ cậu lại đúng lúc này mà trở về. Cậu vui mừng gọi, sư phụ, cuối cùng người cũng về rồi. Mấy ngày rồi không thấy người, đi đây vậy. Cô đi đến gần rồi đáp, mấy ngày nay ta đến tông môn khác, do vội vàng nên không kịp để lại tin cho con. Cậu gấp gáp hỏi lại, sư phụ, người đi chuyến này là vì chuyện của con sao? Cô cười đáp, ta nghe nói có một cách, nói không chừng có thể giải quyết việc tu luyện của con. Cậu nhìn lấy sư phụ mà thầm nghĩ, đều tại mình mới khiến sư phụ mệt như vậy, còn có một điểm nữa, đợi mình tu luyện trong thứ nhất của Không Huyễn Huyền Kinh đạt đến viên mãn, đến lúc đó, cậu ngập ngừng gọi, sư phụ con. Nghiến chặt răng lại đen mặt thầm nghĩ, vẫn chưa được, nếu người biết mình vẫn luôn lừa người, vậy người sẽ càng bất lực hơn việc mình là phế vật. Phải nhịn lại. Cô đi vào trong đặt tay lên vai Lục Xuyên nói, vi sư có chút mệt rồi, đi nghỉ trước đây. Nhìn cô đi vào trong mà lòng cậu có chút đau xót mà cúi mặt, sư phụ. Vất vả rồi. Tối đến nhìn một bàn đồ ăn mà cô long lanh mắt mừng rỡ nói, tuyệt vời. Sau đó ăn ngon lành mà nói, Đồ Nhi, trù nghệ của con lại tiến bộ rồi. Cậu cười vui vẻ đáp, sư phụ hài lòng là được. Sư phụ, thực ra không chỉ có trù nghệ của Đồ Nhi có tiến bộ, tu vi cũng. Cô nghe đến mà hửng một tiếng, nói rồi cậu liền bộc phát tu vi cho cô xem. Cô thấy tu vi của cậu mà rơi cả đũa nói, luyện khí tầng 5 đỉnh phong. Cô vui vẻ nhào đến nắm lấy tay cậu mừng đến long lanh, Đồ Nhi, tu vi của con tăng lên rồi. Cậu cười đáp, mấy ngày người không ở đây, đệ tử có lĩnh ngộ, tu vi ngoài ý muốn tăng lên một chút. Và, con cảm thấy rất nhanh lại có thể tiếp tục đột phá. Cô nghe thế thì hỏi lại, còn có thể tiếp tục. Cô đưa đầu gần đến mà đụng vào đầu Lục Xuyên cảm nhận khí tức, mặc dù khí tức có chút mơ hồ, nhưng tu vi này quả thật là luyện khí tầng 5 đỉnh phong. Cô lo kiểm tra tu vi mà không để ý Lục Xuyên đã có chút đỏ mặt. Cậu đỏ mặt nói lãng sang chuyện khác, sư phụ, thật sự không giấu gì người, con có dự cảm, tu vi của con sẽ không ngừng tăng lên. Cô nghe đến mà không biết có nên tin không, dự cảm, loại chuyện này còn có thể dự cảm sao? Cậu cười đáp lại cô, có lẽ là vì những đan dược con uống trước đó đã phát huy tác dụng, con cảm thấy như bây giờ đang ở trạng thái tích lũy, có thể nhanh chóng đột phá cảnh giới hiện tại. Cô nhìn lấy cậu mà nói hai cậu tích lũy, sau đó lại trầm mặt nghĩ, lúc trước đan dược tựa hồ đã biến mất trong biển, nhưng lúc này lại phát ra, là do thuốc tác dụng chậm trễ, hay là bởi vì thể chất đặc biệt của Lục Xuyên. Cô kéo tay Lục Xuyên đi rồi nói, nếu đã như vậy, không bằng theo ta đến Bách Thảo Phong, để Phương trưởng lão kiểm tra cho con. Cậu nghe đến mà xanh mặt từ chối, không được, đệ tử chỉ đoán thôi, nếu không đúng thì không phải gây chuyện sao. Cậu thầm nghĩ, Không Huyễn Huyền Linh Kinh, này của mình chỉ lừa được đại sư Nguyên Anh Kỳ mà thôi, nếu công khai để bọn họ tra rõ, thì mình không thể giấu được nữa. Cậu quay đến mà nước mắt giàn giụa kéo ngược cô vào trong nói, sư phụ, Đồ Nhi cũng cần mặt mũi, vốn đã bị đám người trong tông chê cười, bây giờ nếu lại. Vậy con không sống nổi nữa. Ấy thế cô lại bị đồ đệ nó lừa cho tin là thật mà nghĩ, hình như có lý, vẫn nên điều tra khi chắc chắn về điều đó sau. Cô thả tay cậu ra nói, vậy được thôi, nghe theo con, nhưng một khi cơ thể có chỗ gì đó không đúng thì nhất định phải nói với ta ngay lập tức. Cậu mừng mà đáp nhanh, vâng, sư phụ, người thử cái này đi, món mới con vừa chết tạo ra đó. Ồ, giòn quá, còn có cái này, người cũng thử đi, đảm bảo sẽ thích. Tại Lãnh Nguyệt Tôn rộng lớn người qua kẻ lại vô cùng nhộn nhịp. Trên lầu cao có hai người đang đứng nói chuyện. Một người nói, đây chính là Lãm Nguyệt Tông sao, chỉ là khu vực ngoại phong vậy mà sắp theo kịp toàn bộ lãnh địa của Linh Hạc phái chúng ta rồi. Một ông lão khuôn mắt rất có phúc hậu này chính là một trong ngũ đại phái Linh Hạc phía, trưởng lão Linh Hạc phái Tề Tư Viễn. Tề Tư Viễn nói, trong ngũ đại phái, Lãm Nguyệt ông có diện tích lớn nhất, bao trùm toàn bộ dãy núi khổ dân từ Nam ra Bắc. Tuy lãnh thổ của tông môn Lãnh Nguyệt Tông rộng lớn nhưng so về khung cảnh nội môn, khung cảnh của Linh Hạc phái chúng ta đẹp hơn. Hai người đệ tử phía sau khen, quả nhiên vẫn là Linh Hạc phái chúng ta tốt hơn. Phía dưới còn có rất nhiều người, họ là ai vậy? Đệ tử đáp, những phàm nhân mà các ngươi thấy đều là tới Lãm Nguyệt Tông cầu tiên nhưng không được, nên đã tụ tập ở đây. Một đệ tử hỏi, nhiều người như vậy tới cầu sao? Một đệ tử khác nói, chẳng qua cũng vô dụng, những người này còn không có tư cách sờ đến Linh Hạc. Cũng chỉ có thể. Ha ha. Tên đệ tử kia nói, đừng nói lung tung. Bên trên có một người đàn ông mà thầy cái lưỡi ra thấy ghê, nói, cảm giác có chút đói.
Đến đây là hết rồi, nếu các huynh các tỷ các muội thấy hay thì cho Mèo Ú xin một like và một đăng ký để đệ ra thêm nhiều mẫu chuyện hay cho các huynh các tỷ nhé. Chào các anh em của kênh Mèo Ú Review, hôm nay đệ sẽ mang đến cho anh em một bộ truyện mang tên Lòng Hiếu Thảo Đồ Đệ Ta Gần Như Biến Mất phần 6 nhé. Một tên đội nón lá với khuôn mặt có sẹo tóc vàng, ông này là Lãm Nguyệt Tông trưởng lão Tàng Kiếm Phong Hứa Chấn. Ông nhìn lấy mà nói, còn 2 ngày nữa là đến so tài tông môn, Tề trưởng lão lần này tới sớm thật. Tề Tư Viễn đi xuống cầu thang mà cười ha ha nói, đưa các đệ tử đi nhìn thế giới, mong Hứa trưởng lão sẽ không keo kiệt, có bảo bối quý hiếm nào cũng để mọi người mở rộng tầm mắt. Phong Hứa Chấn cười đáp, được thôi. Hai đứa đệ tử phía sau như thấy thứ gì đó mà chỉ trò, mau nhìn kìa. Đây, nhìn về một ngọn núi, tên đệ tử kia nói, phía trên này là Kiếm Ý. Tên đứng kế bên Phong Hứa Chấn đột nhiên hét đúng vậy rồi bay lên. Hắn là đệ tử của Tàn Kiếm Phong Đoạn Hải. Đoạn Hải như tự hào lắm mà tại dáng các kiểu mà nói, kiếm bích này chính là kiếm ý bất diệt vĩnh hằng mà Vũ Tuyền sư tổ của Lãm Nguyệt Tông nghênh chiến ma đầu nhất kiếm khai thiên ở đây vào hàng trăm năm trước đã để lại. Tông chủ tiền nhiệm đã đặt tên nơi này là Bán Nhạc Phong để tưởng nhớ Vũ Tuyền sư tổ. Hành động này của Đoạn Hải khiến hai tên đệ tử kia ngưỡng mộ vô cùng. Hai tên kia ngưỡng mộ nói, kiếm ý hàng trăm năm bất diệt. Tên kia cũng khen nói, đây quả thực là mạnh cường đại. Hắn đang ba hoa thì chú ý đến một tên phía sau mà hửng một tiếng. Phong Hứa Chấn có chút ngượng mặt mà nói với Tề Tư Viễn trưởng lão, đồ nhi vô lý, xin Tề trưởng lão đừng trách tội. Tề Tư Viễn quan thay cười nói, không sao, người trẻ tuổi nên giao lưu nhiều hơn. Đoạn Hải nhìn lấy tên tóc đỏ có chút kỳ quái kia mà hỏi, nếu các ngươi thực sự muốn làm quen, ta có thể nhờ người hỏi xem, chỉ là muội ấy có muốn gặp các ngươi không thì ta không thể bảo đảm. Tên tóc đỏ hành động kỳ quái kia nghe câu hỏi thì đáp, trước khi tứ phương bí cảnh bắt đầu, bọn ta đều sẽ ở lại Lãm Nguyệt Tông, trong thời gian này, làm phiền Đoạn huynh giới thiệu cho bọn ta. Nghe tên tóc đỏ nói như thế, Đoạn Hải liền vui vẻ mà nói, ta sẽ cố gắng hết sức. Tên tóc đỏ kia đáp, đa tạ. Hai tên đệ tử kia cung nhanh mà đi đến nói, làm phiền Đoạn huynh rồi. Tên tóc đỏ cười lên có phần suy nghĩ nói, thiên tài kiếm đạo trăm năm hiếm gặp. Đoạn Hải vẫn nói chuyện với hai tên đệ tử kia, ta dẫn các vị đi xem xung quanh. Hai tên kia đồng thanh mà đáp, làm phiền rồi. Vát thanh đao nồng đậm nguyên khí trên vai tên tóc đỏ cười ra nói, thú vị. Đoạn Hải dẫn hai tên kia đi tham quan mà nói, mời đi bên này. Chủ điện Bán Nhạc Tông. Du Phong tông chủ đứng phía trên nói, chư vị, hôm nay triệu tập các vị trưởng lão tới đây là vì muốn bàn bạc về chuyện tứ phương bí cảnh mở. Bảo vệ Tiểu Thanh Châu bí cảnh, kéo dài đến giờ đã được trăm năm. Chúng nhân đều biết bí cảnh 30 năm mở một lần, chỉ có tu sĩ dưới Kim Đan kỳ mới có thể tiến vào, năm này đến lượt Lãm Nguyệt Tông ta chủ trì đại cục. Một ông lão tóc trắng đứng phía dưới lên tiếng nói, để bảo vệ tài bảo, tài nguyên xung quanh bí cảnh chu toàn, bọn ta nghĩ bất dung tử. Chỉ là trước đó, ta muốn hỏi, thật sự muốn lấy Huyền Linh Châu ra làm phần thưởng cho top 1 của so tài tông môn sao? Vị trưởng lão này là Đường trưởng lão tông sư Lãm Nguyệt Tông. Ông nói tiếp, Huyền Linh Châu đó là thứ mà tông chủ đời thứ nhất Từ Như Phong để lại, ẩn chứa tâm pháp tu hành đại thành của ông ấy, ngàn năm này chưa từng hiện thế, nếu dùng thì cũng nên là tông chủ dùng. Tông chủ Du Phong cười trừ mà nói, trong Huyền Linh Châu ẩn chứa cảm ngộ của lão tổ đối với kiếm đạo. Mọi trưởng môn đang ngồi đây nghe đến ai nấy đều kinh ngạc, vậy mà lại là kiếm đạo, không phải nội công. Trưởng môn Du Phong nói tiếp, lão tổ là kiếm khách thuần túy, nên vô dụng đối với ta. Đường trưởng lão vẫn chưa hết kinh ngạc mà nói, trong lịch sử các đời tông chủ, nếu muốn bàn đến ai là kiếm khách thuần túy thì chỉ có Vũ Tuyền cáo tổ là phù hợp điều kiện. Nhưng tại sao chưa từng nghe thấy ngài ấy nhắc tới chuyện này? Ngọc Linh Lung đứng kế bên nghe mà đáp lại lời ông, chỉ bàn về kiếm đạo thì Từ Như Phong lão tổ không bằng ngài ấy. Đường trưởng lão nghe mà sốc đến chảy cả nước mũi, nói, Từ Như Phong lão tổ không bằng ngài ấy. Phong Hứa Chấn và một ông lão đi vào lên tiếng nói, Phong Hứa Chấn, chỉ là cứ mang Huyền Linh Châu ra làm phần thưởng cho top 1 có phải quá hoa loa rồi không? Ông lão kia cũng nói, cho dù không phải là kiếm khách thuần túy, giao Huyền Linh Châu cho mấy vị trưởng lão dùng kiếm sử dụng, nói không chừng cũng có thể giúp họ đột phá. Ngọc Linh Lung nghe mà có phần hậm hực nói, có phải ông đã quên rồi không, đồ đệ của ta là thiên tài kiếm đạo trăm năm hiếm thấy đó. Hai người nghe thì đơ mặt ra đồng thanh, hóa ra là như vậy. Ông lão bên cạnh có hàm râu như chữ S lắc đầu có chút tức giận nói, lời này của Ngọc trưởng lão, nghe có vẻ hình như đã nắm chắc Huyền Linh Châu rồi nhỉ. Ngọc Linh Lung nhìn lấy ông lạnh mắt đáp, nắm chắc thì làm sao, trừ đệ tử của ta ra, còn ai có tư cách có thể có được Huyền Linh Châu đó. Ông nghe đến mà tức nghiến răng ngươi. Ông tức đến run người mà giơ ly lên kính Du Phong mà nói, không cần Vương Nhạc trưởng lão lo lắng,
đệ tử của ta, trong lòng ta có tính toán. Thấy muội muội và vị trưởng lão kia cứ đấu khẩu, Du Phong toát hết mồ hôi mà gãi gãi má lên tiếng, ta đã chốt chuyện của Huyền Linh Châu, nên tạm thời không bàn đến chuyện này nữa. Linh Hạc phái hôm nay đã đến Lãm Nguyệt Tông của chúng ta, sau đó sẽ có thêm càng nhiều tu sĩ của tông môn khác tới. Trong khoảng thời gian này, mong các vị làm đúng chức trách của mình, đừng để kẻ xấu lợi dụng. Mọi người phía dưới nghe căn dặn đồng thanh đáp, VNG. Khi mọi người rời đi hết chỉ còn lại Du Phong và Ngọc Linh Lung, ông run rẩy nắm tay vịn vào tường nói, sư muội, tuy ta đã chặn mọi áp lực để lấy ra Huyền Linh Châu đó, nhưng đệ tử của muội, Lăng Yên Băng thật sự có thể giành được top 1 sao? Cô đứng phía sau đen mặt hỏi, hóa ra sư huynh đang lo chuyện này à? Du Phong vẫn run cầm cập mà nói, rất quan trọng đấy, nếu như thua, ta sẽ tiến thoái lưỡng nan. Cô tự tin về đồ đệ mà cười nói, yên tâm đi sư huynh, so tài tông môn lần này, Lăng Nhi nhất định sẽ giành được top 1, con bé đã phá cảnh, đạt đến trúc cơ trung kỳ rồi. Kê tay lên vai sư huynh cô nói, dù sao, với chiến lược tổng hợp của Lăng Nhi bây giờ, cho dù vượt cấp đánh với trúc cơ hậu kỳ cũng không phải là chuyện gì khó. Du Phong thở phào một hơi đáp, nếu đã như vậy, vậy ta sẽ không hỏi nữa, muội có tính toán là được. Ông quay đến hỏi, đúng rồi, muội tìm được người của Dược Vương Cốc chưa? Cô nhìn ông mà hỏi lại, tại sao muội phải tìm người của Dược Vương Cốc? Ông gãi đầu hỏi thêm, vậy, còn giữ vị trí xem lễ nữa không? Cô nổi khùng mà nắm lấy râu ông nói, giữ chứ. Cô nhìn đến một món đồ gì đó phía bên. Chạy xa như vậy cũng không biết quay về tìm. Đúng là ngốc. Ông bất lực mà nói, rốt cuộc là gây ra chuyện gì rồi? Tại cổng Tiểu Trúc Phong, hai đệ tử của Linh Hạc phía Hoắc Đào được Đoạn Hải đưa đi vào trong Hắc Đào vui vẻ nói, ai dô đỉnh phong này không tệ, môi trường rất yên tĩnh. Đoạn Hải quay đến khen tên tóc đỏ nói, mắt nhìn của Chu sư đệ không tệ, lão Viễn chính là nhìn chúng nơi này. Tên tóc đỏ này mèo ú tạm gọi là Chu sư nha mấy huynh đệ. Chu sư cũng cười mà đáp lời Đoạn Hải, ta cũng chỉ là muốn tùy tiện tìm một nơi nghỉ chân mà thôi, không ngờ phong cảnh nơi này lại hiếm thấy như vậy. Hoắc Đào vui vẻ nhảy cẫng lên, chọn nơi vắng vẻ như vậy làm đỉnh phong của mình, chắc hẳn trưởng lão ở nơi này là tiên phong đạo cốt, là hiền nhân trúc cơ ẩn thế. Đoạn Hải cũng vui vẻ nói, trưởng lão phong này là nữ, thì tuổi cũng không tính là lớn. Hai người Hoắc Đào nhanh chóng phi vào trong vừa chạy vừa nói, thật sao, nếu đã tới rồi, không bằng đi bái kiến, Tránh Đê nói là đệ tử Linh Hạc phái ta không biết kinh trên. Đoạn Hải thấy hai người chạy hướng đó thì toát hết mồ hôi hô, đợi đã, Hoắc huynh, đừng đi bên đó. Cô ngoảnh lại mà hỏi, tại sao? Đoạn Hải khóc ròng chỉ vào cái đầu bóng loáng của mình mà nói, ta tùy tiện tiến vào mới bị chọc đây, người có điều không biết, trưởng lão thích yên tĩnh. Đồ đệ của ngài ấy cũng vậy, vì vậy có rất nhiều trận pháp cấp, chế ẩn nấp, nếu không có chủ nhân mời mà tùy tiện tiến vào, không cẩn thận sẽ bị rời vào bẫy khó mà thoát được. Nhóm bên kia khóc lóc các kiểu, còn Chu sư thì liếm môi nghĩ thầm, nơ săn bắn tuyệt vời. Vác rìu lên vai Chu SVKE nói với Đoạn Hải, nếu đã đến đây cũng là có duyên, chắc hẳn trong Lãm Nguyệt Tông sẽ không có người hung ác. Bọn ta không thể tham gia trận đấy tông môn, không bằng cùng dạo hữu giao lưu trận pháp tâm đắc, cũng không tính là phá quy cũ. Hoắc Đào cũng đồng tình nói, đúng vậy, xem trận pháp lợi hại thế nào. Làm ta ngứa tay rồi đây. Đoạn Hải có chút lo lắng, ấy, đợi đã. Đoạn Hải hết cách mà chờ bên ngoài nói, vậy ta chỉ đợi các ngươi 1 canh giờ, nếu không ra ta sẽ đi tìm trưởng lão. Bên trong Lục Xuyên đã cảm nhận được gì đó mà nhìn ra bên ngoài. Đến đây là hết rồi, nếu các huynh các tỷ các muội thấy hay thì cho mèo ú xin một like và một đăng ký để đệ ra thêm nhiều mẫu chuyện hay cho các huynh các tỷ nhé.